Điều gì có thể xảy ra nếu chúng tôi có thể cho bạn biết mọi thứ, toàn bộ lịch sử của thế giới? Giờ chúng tôi có thể nói với bạn là chúng tôi có thể làm điều đó chỉ trong 2 giờ đồng hồ. Chúng tôi sẽ kể lại toàn bộ câu chuyện từ vụ nổ Big Bang cho tới thời đại ngày nay. Và hành tinh này đã chuẩn bị cho sự xuất hiện của loài người như thế nào? Từ thời đại đồ đá đến động cơ hơi nước ra sao? Làm thế nào từ một hạt giống đầu tiên trở thành những thành phố và nền văn minh? Mọi thứ được kết nối lại, và trên hành trình dẫn đến bạn, 13,7 tỷ năm lịch sử được hé lộ. Bạn sẽ được thấy mọi điều cần biết trong 2 giờ tiếp theo đây. $13,7 tỷ năm trước. Đây là vũ trụ của chúng ta thuở sơ khai. Mọi thứ đã từng tồn tại, mọi thứ đã từng xảy ra. Tất cả bắt đầu từ đây, trong một bọc năng lượng cực nhỏ, nó nhỏ hơn cả một nguyên tử. Và ngay bây giờ, lịch sử mà chúng ta đã biết bắt đầu đầy bí ẩn. Vì nguyên nhân mà chúng ta có lẽ sẽ không bao giờ biết được, vũ trụ đột ngột nổ tung. Trong 1/1000 của một giây, những gì bạn đang nhìn thấy là năng lượng, và nó là chìa khóa để hiểu được mọi thứ sẽ được hé lộ trong 2 giờ tới. Trong vòng một phần lớn rất nhỏ của một giây, Big Bang đã tạo nên tất cả năng lượng sẽ tồn tại sau này. Tất cả năng lượng sẽ thắp sáng các ngôi sao và sẽ là nhiên liệu cho bất kỳ vật thể sống. Tất cả năng lượng mà bạn sẽ sử dụng có từ sự bắt đầu của thời gian. Khi bạn đổ xăng xe, là bạn đang rót năng lượng được tạo ra từ thời kỳ Big Bang. Bạn đang rót năng lượng của chính vũ trụ. Chúng ta chỉ mới đi được vài phút trong hành trình lịch sử dài 2 tiếng đồng hồ, nhưng 380.000 năm đã trôi qua. Bạn đang chứng kiến sự ra đời của tổ tiên đầu tiên của chúng ta, nguyên tử đầu tiên. Đây là nguyên tử hydro. Vũ trụ sẽ dùng nó để tạo nên mọi thứ trong thế giới quanh ta. Hydro giống như là một đội bóng chày, và bạn sẽ nói, tôi muốn bắt đầu đội bóng của mình bằng cầu thủ nào đây? Nếu tôi muốn khởi đầu một vũ trụ, tôi muốn làm điều đó với Hydro. Và thật may cho chúng ta, những nguyên tử không trải đều ra, bởi vì trong những túi nhỏ này với nhiều nguyên tử hơn. Lực hấp dẫn, nhà điêu khắc vĩ đại của vũ trụ thuở sơ khai, đã bắt đầu công việc ma thuật. Thiên hà đầu tiên đang bắt đầu tạo hình, hé lộ một bí mật vô tận của vũ trụ. Suốt lịch sử, bất cứ khi nào vật chất và năng lượng hơn được kéo lại với nhau tại một điểm, thì nhiều thứ phức tạp hơn có thể xuất hiện. Chúng ta có tất cả những trung tâm đô thị này quanh hành tinh, nơi có quá trình và có quá nhiều sự sáng tạo, nghệ thuật và khoa học, quá nhiều nền văn minh đến rồi lại đi, bởi vì đó là những cơ hội cho mọi thứ tương tác với nhau. Thực sự thì về mặt cảm giác, nơi nào có nhiều chất mới, nó có thể phát triển, và nơi không có gì, chẳng có thứ gì có thể phát triển được cả. 13,4 tỷ năm trước, khi nhiệt độ đạt đến 18 triệu độ, nhưng mà nguyên tử hydro kết hợp lại với nhau tạo nên một nguyên tố mới, đó là heli, và phát xạ ra năng lượng.
Những ngôi sao đầu tiên ra đời. Đột nhiên có ánh sáng mới chiếu vào phía trước, bắn năng lượng vào vũ trụ. Đó là ánh sáng. Nhưng vũ trụ còn thiếu một thứ gì đó. Có hàng tỷ ngôi sao, nhưng chưa có một hành tinh nào để tạo nên những hành tinh, và cuối cùng là con người. Bước tiếp theo có thể tạo nên tất cả lịch sử. Vũ trụ cần nhiều hơn để quan trọng hơn là chỉ có hydro và heli. Những nguyên tố phức tạp chúng ta dùng để tạo nên những vật nặng hơn, ví dụ như sắt hoặc sự sống được tạo nên từ carbon và những thứ giống như thế. Thực ra, chúng được sản sinh trong các ngôi sao. Chúng ta có thể thấy những ngôi sao giống mặt trời như là nguồn sáng, nhưng có gì đó còn lớn hơn xảy ra sâu bên trong. Những ngôi sao là những nhà máy sản xuất ra các nguyên tố. Chúng nấu chảy hydro thành heli, heli thành li-ti, tạo nên 25 nguyên tố trong số những nguyên tố phổ biến nhất chúng ta sẽ cần để sống, bao gồm carbon, oxy, nitơ và sắt. Như vậy, hơn 12 tỷ năm trước, những ngôi sao đã tạo nên những nguyên tố sẽ là trụ cột của thời đại đồ sắt, cho phép xây dựng nên những thành phố và tạo nên những công trình kỷ niệm vĩ đại nhất của nhân loại. Nhưng hãy nhìn tượng nữ thần tự do, hé lộ thách thức tiếp theo đang chờ đợi vũ trụ thuở sơ khai. Trong khi khung của bức tượng là bằng sắt, lớp vỏ của nó đòi hỏi một nguyên tố quá nặng để được tạo nên những ngôi sao. Để có chất liệu cho lớp vỏ của tượng nữ thần tự do, để có vàng cho nhẫn cưới, hoặc là urani cho những lò phản ứng hạt nhân, một số nguyên tố phải được tạo nên theo một cách rất khác. Các ngôi sao không đủ năng lượng để làm việc đó. Nhưng nếu nhà máy sản xuất nguyên tố những ngôi sao không đủ mạnh làm nổ tung nhà máy đó thì sẽ như thế nào? Chỉ vài triệu năm sau khi ngôi sao đầu tiên được hình thành, một số đã phát nổ. Những vụ nổ này được biết đến là những vụ nổ siêu tân tinh, vụ nổ lớn nhất trong vũ trụ kể từ vụ nổ Big Bang, cung cấp năng lượng cực lớn và cần thiết để nấu chảy những nguyên tố nặng hơn. Và trong ngọn lửa của sự tự phá hủy đó, những ngôi sao tạo nên urani, vàng và tất cả những nguyên tố còn lại. Nó sẽ lấp đầy thế giới của chúng ta, bao gồm cả đồng. Bảng tuần hoàn các nguyên tố là một kiểu thư viện về các chất trong vũ trụ. Đây là những khối được tạo dựng sẵn, và mọi vật đều do những tính chất riêng của các nguyên tố mà ra. Siêu tân tinh hoàn toàn cần thiết cho chúng ta tồn tại ở đây. Bạn biết đấy, chúng ta có sắt ở trong máu. Bởi vậy chúng ta có một ít của siêu tân tinh trước đây lơ lửng quanh chúng ta. Chúng ta đều là bụi của các ngôi sao. Đồng và thiết, thời đại đồ đồng. Nếu không có những siêu tinh tinh sẽ không có thời đại đồ đồng. Đến bất kỳ một siêu thị nào và mua một multivatium thì nhìn vào thành phần của nó, bạn sẽ nhìn thấy đồng, nhìn thấy kẽm và thấy cả selenium. Bạn sẽ tìm thấy tất cả các loại nguyên tố đều có thể được tạo thành bởi một siêu tinh tinh. Những nguyên tố tạo bởi những ngôi sao sẽ trở thành những hạt giống ươm mầm sự sống trên trái đất và chi phối lịch sử nhân loại. Nhưng mà hành trình chỉ mới bắt đầu. Trước khi có thể có sự sống, vũ trụ phải tạo dựng cho chúng ta một ngôi nhà thích hợp. Để xây một ngôi nhà đúng cách, bạn phải thu thập các vật liệu thích hợp lại, tất cả lại cùng một chỗ. Nó cũng giống như là khi định hình nên một hành tinh. Nó là những chất liệu bạn có trong tay để tạo nên một ngôi nhà như là hành tinh của chúng ta như bây giờ. Để có đủ vật liệu thích hợp vào đúng chỗ thì phải mất một thời gian dài. Trên 8 tỷ năm, hơn một nửa lịch sử mà chúng ta biết, những nhà máy sản xuất nguyên tố tiếp tục hoạt động. Những ngôi sao nổ tung và hồi sinh. Mỗi thế hệ với những nguyên tố nặng hơn trước.
cho đến 4,6 tỷ năm trước đây. Cuối cùng cũng có đủ vật chất cho bước tiếp theo trên hành trình đến chúng ta. Một ngôi sao mới ra đời. Đây chính là mặt trời của chúng ta. Mặt trời nặng đến nỗi nó tập hợp đến 99% bụi của hệ mặt trời và vẫn để lại đủ để có lực hấp dẫn tạo nên những thứ khác, như là những hành tinh. Hành tinh thứ 3 trong ngôi sao này sẽ là nhà của chúng ta. Thời gian trái đất xuất hiện chỉ hơn 4,5 tỷ năm trước đây. 2/3 thời gian của lịch sử vũ trụ đã trôi qua. Cảnh bình minh đầu tiên trên hành tinh, trái đất quay nhanh đến mức một ngày trôi qua chỉ có 6 giờ. Khi bạn quay ngược trở lại trái đất thuở sơ khai, ngay sau khi hành tinh được hình thành, bạn thực sự sẽ nghĩ đó là một hành tinh khác. Mặt trời xuất hiện ở trên một khung cảnh kỳ lạ của dung nham nóng chảy. Và trong nơi này, bạn sẽ thấy một lượng lớn đá đen của núi lửa. Các nguyên tố trộn lẫn với nhau trong đá lỏng. Một thứ gì đó phải mang lại trật tự cho sự hỗn loạn này. Và một lần nữa, đó là lực hấp dẫn. Những chất nhẹ hơn nổi lên trên bề mặt và hình thành lớp vỏ cứng. Trong khi những chất nặng hơn chìm xuống vùng trung tâm tạo nên một loại niken, sắt nóng chảy. Thứ kim loại lỏng bị khuấy trộn này tạo nên một từ trường vượt ra ngoài không gian, giống như là một trường lực. Nó sẽ bảo vệ ngôi nhà tương lai của chúng ta khỏi những hạt mang điện chết người từ mặt trời. Và chẳng bao lâu, từ trường này sẽ cho phép sự sống phát triển, và sau đó dẫn đường cho những nhà thám hiểm, những người sẽ kết nối hai nửa thế giới lại với nhau. Nhưng mà để tất cả điều này diễn ra, trái đất sẽ cần một người bạn quan trọng. Sự hình thành của mặt trăng là một sự kiện vô cùng quan trọng trong lịch sử của trái đất. Và thực sự, sự tạo thành của nó hơn 4 tỷ năm trước đây rất quan trọng với khí hậu của trái đất ngày hôm nay. Mặt trăng giữ cho trái đất ổn định. Lực hấp dẫn của nó ngăn cho hành tinh khỏi lắc lư, cứu chúng ta khỏi sự thay đổi dữ dội của thời tiết, và sự va chạm tạo nên mặt trăng cũng làm cho trái đất nghiêng khỏi trục của nó, mang cho hành tinh một chìa khóa quan trọng mở ra sự sống và các mùa trong năm. Việc có các mùa trong năm là rất quan trọng cho sự tiến hóa của sự sống trên trái đất, và có sự ổn định của độ nghiêng của trục. Và điều đó cũng cực kỳ quan trọng cho việc duy trì sự sống trên trái đất. Lực hấp dẫn của mặt trăng cũng bắt đầu làm cho trái đất quay chậm dần, và cuối cùng sẽ kéo dài ngày từ 6 thành 24 tiếng. Bốn 4,4 tỷ năm trước đây, trái đất quá nóng để nước có thể tồn tại ở dạng lỏng, nhưng đã có hơi nước trong khí quyển. Bí quyết là làm thế nào để tách được nó ra. Trong bất kỳ thế giới nào mà bạn hy vọng có sự sống thì phải có một cơn mưa nhỏ rơi. Trong hàng triệu năm, khi hành tinh nguội đi, mưa đổ xuống, hình thành vũng nước, hồ, và cuối cùng là đại dương của chúng ta. 3,8 tỷ năm trước, hành tinh của chúng ta có một mặt trăng và đại dương toàn cầu. Nhưng nó hầu như không giống với nơi mà bây giờ chúng ta gọi là nhà. Để trở thành bệ phóng của cả lịch sử nhân loại, trái đất cần một bầu khí quyển và oxy, những lục địa màu mỡ cho con người khám phá và phát triển. Ai sẽ tạo ra thế giới hiện đại của chúng ta? Có hàng ngàn tỷ trong số trứng đang bò trên da của bạn ngay bây giờ.
Chúng tôi đang nói về lịch sử của thế giới trong 2 giờ, từ vụ nổ Big Bang cho tới ngày nay. Và thế giới hiện đại của chúng ta đang nắm giữ một manh mối quan trọng của một câu chuyện. Và thực tế, những cấu trúc giống như thế này ẩn chứa một mắt xích bí ẩn liên quan đến sự sống đầu tiên trên trái đất. 3,8 tỷ năm trước đây, bên dưới bề mặt của những đại dương nguyên thủy, một cuộc cách mạng đang diễn ra. 6 nguyên tố đơn giản, bao gồm hydro từ vụ nổ Big Bang, và oxy, carbon và nitơ được tạo ra bởi các ngôi sao, liên kết lại với nhau tạo nên các hợp chất quan trọng, sẽ tạo nên tất cả sự sống, bao gồm cả chúng ta. Đáng chú ý nhất là ADN. Trong vòng xoắn ốc của nó ẩn chứa những mật mã bí mật của sự sống. 700.000 năm sau khi hành tinh đầu tiên được hình thành, sự sống trên trái đất bắt đầu. Chúng ta không đứng trên vai những người khổng lồ, mà là một tổ chức rất nhỏ, vi khuẩn. Chúng ta rất ích kỷ. Chúng ta nghĩ rằng chúng ta, động vật, mới là loài thống trị thế giới, nhưng thực tế chúng ta là những kẻ đến sau. Nó là một đế chế của vi khuẩn rất lâu trước khi động vật xuất hiện theo, và chúng ta thích nghĩ rằng chúng ta đã xóa sổ đế chế đó. Dần chúng ta sẽ chết nếu chúng ta tiêu diệt đế chế đó. Trong tôi có một vườn bách thú của vi khuẩn. Trong thực tế, mỗi người trong chúng ta đều có nhiều vi khuẩn sống trong cơ thể của chúng ta hơn cả số người trên hành tinh này. Trong hàng tỷ năm, vi khuẩn như thế này sẽ thống trị trái đất. Giống như vũ trụ thuở sơ khai, sự sống đầu tiên là nhỏ bé, đơn giản và đầy khả năng. Bí mật là làm thế nào mà nó bùng nổ thành tất cả các dạng sống không thể tin được mà chúng ta thấy ngày hôm nay, bao gồm cả chúng ta. Quay ngược trở lại, tất cả các sinh vật cần phải lấy năng lượng này để có thể tồn tại. Chúng ta càng khai thác, chúng ta càng sử dụng nó hiệu quả hơn, chúng ta càng trở nên phức tạp hơn. Và hầu hết năng lượng mà chúng ta chia sẻ cùng nhau từ vụ nổ Big Bang được chiếu đến từ chúng ta, đó là mặt trời. 2,5 tỷ năm trước, một số loại vi khuẩn rất đặc biệt đã tìm ra cách sử dụng năng lượng mặt trời để sống. Trong quá trình làm điều này, chúng đồng thời cũng tạo ra chất thải quan trọng nhất trong lịch sử nhân loại: oxy. Chẳng bao lâu sau, oxy sẽ tạo nên một thế giới mới. Nhưng đầu tiên, nó có một việc quan trọng khác cần phải làm. Các đại dương của trái đất thời cổ đại chứa đầy các phân tử sắt, và mọi người đều biết rằng điều gì xảy ra khi oxy gặp sắt. Ở đây tôi là một vi khuẩn nhỏ bé. Tôi vừa tạo ra một phân tử oxy này, và đây là một mảnh rất lớn sắt cắt thành khối. Tôi sẽ làm nó rỉ. Những rỉ sắt tích tụ ở trên đáy biển. Hàng tỷ năm sau đó, những mỏ lớn này sẽ tăng lên, trở thành nguồn gốc chủ yếu của sắt và thép trên thế giới sau này. Đó là các mỏ sắt mà sau này tạo nên một cuộc cách mạng công nghiệp. Theo cách này, cầu Brooklyn và những thứ khác là dấu mốc của thời đại công nghiệp, là một kết nối trực tiếp đến một số dạng sống đầu tiên trên trái đất. Một khi không còn nhiều sắt ở trong biển, biến thành rỉ sắt, những vi khuẩn cổ đại này đã hoàn thành sứ mệnh. Chúng tạo ra nhiều oxy đến nỗi nó lấp đầy các đại dương và thoát vào khí quyển. Và kể từ đó về sau, chúng ta có một hành tinh rất khác tất cả các hành tinh còn lại trong hệ mặt trời. Giờ đây, sự sống đã có một bước nhảy vĩ đại lần đầu tiên. Một số vi khuẩn đã biết cách sống trong oxy. Từng hơi thở của một con người là một nghi thức 2,5 tỷ năm tuổi.
Cuộc sống có xu hướng gắn bó với những gì hoạt động, thậm chí trong quá trình hàng tỷ năm. Oxy là kẻ thay đổi cuộc chơi bằng cách chế ngự sức mạnh của nó. Sự sống đã tìm thấy một phương pháp tốt hơn để tự cung tự cấp năng lượng, hiệu quả hơn 20 lần bất cứ thứ gì được sử dụng trên trái đất trước đây. Những gì sự sống đã làm với loại năng lượng mới này sẽ là câu chuyện dẫn đến chúng ta. Hơn 2 tỷ năm tiếp theo, sự sống trở nên phức tạp hơn. Bầu trời trở nên trong xanh, và những đại dương phản chiếu chúng. Những lục địa rắn và rộng lớn xuất hiện. Trái đất bắt đầu trông giống như nhà của chúng ta hơn. $550 triệu năm trước đây, cái hành tinh này kỷ niệm sinh nhật lần thứ 4 tỷ của mình. Mức oxy trong khí quyển đã tăng từ gần như bằng 0 đến 13%. Hãy hít thật sâu, vì sự sống trên trái đất dữ dội. Đây là sự bùng nổ ở kỷ Cambrian, một phiên bản sinh học của vụ nổ Big Bang. Ngay sau khi bạn có một lượng oxy dồi dào, bạn sẽ có được kích thước và độ phức tạp, và oxy sẽ giúp bạn làm điều đó. Đoạn hấp dẫn này nằm trong khoảng 30 triệu năm, bao gồm hầu hết các nhóm động vật chính. 5 triệu năm trước, lần đầu tiên cá có xương đã phát triển ở các vùng biển. Những con cá này là tổ tiên trực tiếp của chúng ta. Mặc dù chúng chẳng giống chúng ta chút nào, chúng phát triển các cơ quan có thể tạo nên cơ thể chúng ta, bao gồm một cột sống, một cái miệng, với hàm và răng. Chúng ta có một món nợ lớn với tổ tiên cá của chúng ta. Trong thực tế, tất cả các động vật có xương sống hôm nay thực ra thể hiện sự cải biên so với cơ thể cá ban đầu. Đối với 4 tỷ năm đầu tiên của lịch sử trái đất, thực vật và động vật đều bị kẹt ở dưới biển. Nhưng tất cả đã bắt đầu thay đổi. Với oxy tạo thành một tầng ozone bảo vệ chúng ta khỏi bức xạ nguy hiểm. Thực vật đã đi những bước đi đầu tiên. Khoảng 400 triệu năm trước đây, động vật đã sẵn sàng để có những bước nhảy giọt. Động vật lưỡng cư là một trong số những loài sống trên bờ đầu tiên, mà chúng ta là một trong những hậu duệ của chúng. Với cá nhân tôi, điều kỳ diệu nhất về sự tiến hóa của động vật là thời điểm mà loài lưỡng cư đầu tiên bước ra khỏi đại dương nguyên sinh, lên đất liền và hít một hơi lớn trong không khí. Giống như là một người ông cực kỳ vĩ đại ra khỏi đại dương và ngắm nhìn thế giới tuyệt vời này. Và nó giống như là: này, tôi có thể sống ở đây. Hãy nhìn những cây này đi, hãy nhìn những côn trùng này. Có thức ăn ở đây, tôi có thể làm được điều này. Cuối cùng, con người sẽ chinh phục tất cả mọi vùng đất có thể tưởng tượng được. Nhưng trước khi chúng ta có thể làm được điều đó, trước tổ tiên của chúng ta phải cắt bỏ sợi dây cuối cùng gắn kết với nước. Mùa giao phối. Giống như loài ếch hiện đại, chúng bị đông lại, giống như trứng sẽ bị khô khi ở trên mặt đất. Nhưng có một số loài lưỡng cư cuối cùng cũng giải quyết được vấn đề. Chúng tiến hóa một dạng trứng mới với lớp vỏ giữ độ ẩm ở bên trong. Và điều đó sẽ cho phép chúng ta mang được đại dương lên đất liền. Và nó báo hiệu sự tiến hóa của động vật lưỡng cư thành loài bò sát. Bạn có thể ở cách xa nước 300, 400, 500, 1000 dặm, nhưng vẫn có nước trong trứng để sinh. Đó chính là chìa khóa. Nó cắt bỏ mối liên hệ cuối cùng với đại dương. Bằng cách đó, chúng ta có thể định cư trên phần đất còn lại của đất liền.
300 triệu năm trước đây, cuộc sống phát triển hưng thịnh trong khi thực vật ở đây chết, chúng bị chôn vùi, kết chặt lại và nấu chín. Năng lượng được tạo thành trong vụ nổ Big Bang và bức xạ của mặt trời chiếu tới những thực vật ở trên trái đất, giờ đây bị khóa lại trong lòng đất than. Một món quà được mở ra bởi con người hàng triệu năm sau. Hai 250 triệu năm trước đây đã xảy ra một sự tuyệt chủng. Một ngọn núi lửa lớn nhất kể từ những ngày đầu của hành tinh hoạt động. Bầu khí quyển nghẹt thở bởi CO2 và sự đa dạng sống của động vật sinh ra trong sự bùng nổ kỷ Camry. Nó dừng lại và chết. Hơn 70% các loài trên trái đất đã bị tuyệt chủng. Số lượng chết hàng loạt rất là tồi tệ, có thể nói là tồi tệ nhất trong lịch sử tuyệt chủng kỷ Permian. Tuyệt chủng là một đặc điểm có tính chu kỳ trong câu chuyện của hành tinh trái đất. 5 lần trong 5 triệu năm qua, một số trận đại hồng thủy đã xóa sổ các loài chiếm ưu thế. Đó là một sự xáo trộn lại và cho phép các sinh vật mới nắm giữ. Sinh vật mới như là khủng long. Khủng long sẽ thống trị 160 triệu năm tiếp theo. Trong khoảng thời gian đó, rừng gỗ cứng đầu tiên xuất hiện. Và sau hơn 4 tỷ năm, lực hấp dẫn của mặt trăng cuối cùng cũng đã ổn định. Một ngày 24 giờ trên trái đất. Vào lúc bắt đầu của thời đại khủng long, các lục địa châu Phi tách khỏi Nam Mỹ. Đại Tây Dương rộng lớn mở ra, tạo ra thứ sẽ trở thành một trong những rào cản của lịch sử nhân loại, vịnh giữa thế giới cũ và mới. Không phải bàn cãi, những ngôi sao trong thời đại khủng long là những động vật như khủng long ba sừng và T-Rex. Nhưng có một số sinh vật quan trọng đang chạy lon ton xung quanh chân chúng. Nếu chúng ta lần ngược theo dòng đủ xa, chúng ta thực sự sẽ đến một loài chuột từ nhỏ, như là động vật có vú, vây quanh bởi những người khổng lồ của thế giới bò sát. Trong suốt thời gian đó, động vật có vú mà chúng ta đang sống ở bên lề, chúng ta có thể đã ăn cắp trứng khủng long. Chúng có lẽ là chỉ là một sự tồn tại thêm vào mà thôi. Những loài khủng long đã kéo chúng ta trở lại. Những đề mục lớn nhất của lịch sử của khủng long, đó là 160 triệu năm chúng ta đã mất, động vật có vú đã mất. Chúng ta không thể lớn hơn một con mèo nhỏ. Trong 160 triệu năm, tất cả đều có kích cỡ trung bình, lớn trung bình. Trong cả quãng thời gian đó, động vật lớn khổng lồ vô cùng quan trọng lớn, đó là khủng long. Chúng ta đánh bại chúng, chúng ta công bằng và thẳng thắn, nhưng mặt đất lại chuẩn bị sự xáo trộn. $65 triệu năm trước, một vật thể rộng 10 km có khả năng một tiểu hành động vật có vú thời gian để trỗi dậy. Không lâu sau sự biến mất của loài khủng long, các loài linh trưởng thực sự đầu tiên xuất hiện, giống như là các phiên bản sau này của chúng, bao gồm cả chúng ta. Các động vật có vú tiến hóa lên, đôi mắt nằm ở phía trước mặt, cho phép cảm giác chiều sâu của một cách nhìn chính xác, và một đôi tay linh hoạt với 5 ngón tay. Chúng có 5 ngón tay, cũng giống như chúng ta, có nghĩa là chúng ta có thể nắm bắt mọi thứ. Nếu bạn nghĩ về các loài động vật khác mà không có ngón tay, ngón chân, có hạn chế nhiều hơn. 50 triệu năm trước, tổ tiên linh trưởng của chúng ta đang phát triển trên một hành tinh đang ấm lên. Nó nóng đến mức có cả những khu rừng ở hai cực. Khi các lục địa trôi dạt, châu Mỹ và châu Phi đã gần như hoàn toàn được hình thành. Nhưng ở Bắc Phi, Ai Cập hiện đại bị chìm dưới một biển cổ đại.
Trên đáy biển có những sinh vật nhỏ hình vỏ sò được gọi là Numuli sinh sống. Vỏ của chúng được làm bằng canxi và carbon, chồng chất lên trên đáy biển qua hàng triệu năm, và tại đó chúng hình thành đá vôi. Đá vôi sẽ được sử dụng để xây dựng các kim tự tháp vĩ đại. Nếu bạn nhìn kỹ các kim tự tháp ngày nay, bạn vẫn có thể nhìn thấy bằng chứng rằng những đài kỷ niệm 4.000 năm tuổi này trong thực tế được làm bằng vỏ sò 50 triệu năm tuổi. Mười triệu năm trước đây, trái đất chuyển biến thành một thế giới mà hầu hết chúng ta có thể nhận ra. Sông Colorado bào mòn tạo nên Grand Canyon. Những dãy núi như là Himalaya xuất hiện. Chúng rất cao, chúng phá vỡ các kiểu thời tiết tạo nên một thời kỳ hành tinh trở nên lạnh hơn. Eo Panama nổi lên nối liền Bắc và Nam Mỹ, chia tách Đại Tây Dương và Thái Bình Dương, phá vỡ các dòng hải lưu và thậm chí đẩy thế giới gần hơn tới kiểu băng hà. Với hành tinh lạnh đi, tổ tiên của linh trưởng chúng ta đã dựa vào những vùng nhiệt đới, như một sinh vật mới đang đến đe dọa tiêu diệt chúng. 7 triệu năm trước đây, tổ tiên linh trưởng của chúng ta sinh sống an toàn trong những rừng cây. Nhưng người hàng xóm của chúng bị xâm lược. Những kẻ mới đến này sẽ có ảnh hưởng sâu sắc đến lịch sử nhân loại hơn bất kỳ sinh vật sống nào trên trái đất. Điều đó dường như không thể tin được. Nhưng một trong những điều quan trọng nhất dẫn đến sự xuất hiện của chúng ta là sự xuất hiện của cỏ. Các đồng cỏ xuất hiện gần như là ở khắp nơi trên thế giới. Chúng ta có những thảo nguyên châu Phi. Chúng ta có những vùng thảo nguyên Á Âu. Chúng ta có những đồng cỏ Bắc Mỹ. Chúng ta có những đồng cỏ rộng lớn của Argentina xuất hiện cùng lúc khắp nơi trên thế giới. Tại Đông Phi, đồng cỏ xâm chiếm môi trường rừng truyền thống của tổ tiên. Keeping their heads up above the tall grasses to watch for predators. Đôi bàn tay mà chúng ta sẽ cần để định hình nên lịch sử loài người. Hai 2,6 triệu năm trước, chủng người đầu tiên hay là dựng hình người đi bộ trên trái đất với những tảng đá có chứa nguyên tố silic. Tạo ra trong loại các ngôi sao hàng tỷ năm trước. Silic là nguyên tố nhiệt thứ hai trong vỏ trái đất. Một trong những tính chất hóa học của nó là khả năng kết hợp với oxy để tạo thành tinh thể dạng đá rắn. Và đá có thể được đục và có hình dạng mà không cần gặp gỡ. Dựng hình người bắt đầu làm điều này 2,6 triệu năm trước đây, đập vỡ những tinh thể silicat để tạo thành các gạch sắt, và loài người sử dụng chúng hàng triệu năm, thực ra là 2,6 triệu năm. Đơn giản chỉ cần có một hòn đá đã được thay đổi với một cạnh sắc nét ở trên đó, và bây giờ tự nhiên bạn có một cái búa, bạn có một cạnh cắt thô. Một hòn đá được chế tác đơn giản có nghĩa là một người có thể đột ngột làm nhiều hơn hàng ngàn việc mà chúng ta có thể làm trước đó. Kỹ thuật nhỏ nhưng đặc biệt đã cho phép tổ tiên của chúng ta có thể tồn tại và cuối cùng trở thành chúng ta. Silic tạo nên một cuộc cách mạng công nghệ đầu tiên thời kỳ đồ đá. Hàng triệu năm sau khi nó tạo nên sức mạnh cho những công cụ cầm tay đầu tiên, một tính chất hóa học khai thác của Silic sẽ tạo nên nó một lần nữa, và đó là một công nghệ cao hơn. Bước tiếp theo hướng tới thực sự trở thành con người dựa trên một bí mật ít được biết đến của hành tinh.
ngôi nhà của chúng ta. Trong vũ trụ mà chúng ta biết đã tạo ra một trái đất có thể có một năng lượng hiếm và đặc biệt. Trong tất cả các hành tinh và mặt trăng trong hệ mặt trời, chúng ta nghĩ rằng trái đất là nơi duy nhất có khả năng để duy trì lửa. Hành tinh của chúng ta và các vệ tinh khác có sét và dung nham. Nhưng chỉ có trên trái đất chúng ta có hai việc quan trọng mà chúng ta cần cho lửa để đốt cháy. Một nguồn cung cấp nhiên liệu rộng lớn trong các dạng thực vật và cây cối, và một bầu không khí đầy đủ oxy để cung cấp cho ngọn lửa. Nếu không có những ngọn lửa, sẽ chẳng có những kẻ giống như chúng ta ngày hôm nay. Người tinh khôn đã tạo ra một thế giới với ngọn lửa vào khoảng 800.000 năm trước. Tổ tiên của chúng ta đã có được ngọn lửa để có thể duy trì và kiểm soát được. Đó là một kỹ năng kết nối chúng ta ngược trở lại thời điểm bắt đầu. Hãy nhớ rằng tất cả năng lượng đã được tạo ra trong vụ nổ Big Bang, và tất cả các dạng sống đều cạnh tranh với nhau để có được nguồn năng lượng chung này. Sử dụng lửa để nấu ăn giống như việc nó có thêm một dạ dày bên ngoài để tiêu hóa thức ăn, giải phóng thêm calo, cho chúng ta nhiều năng lượng hơn, do đó cho phép chúng ta cung cấp cho bộ não lớn hơn. Lửa cũng chính là cánh cửa của công nghệ sau cùng. Chúng ta sẽ sớm sử dụng nó để biến đất sét thành đồ gốm, kim loại thành vũ khí, nước thành năng lượng hơi nước. Nếu bạn không có lửa thì bạn không thể có động cơ đốt tròn. Không có lửa sẽ không có kim loại. Không có lửa sẽ không có cao su. Đó là một công nghệ mở ra một thế giới đầy tiềm năng cho những sinh vật biết cách sử dụng nó. Hai 200.000 năm trước đây, người hiện đại đã hoàn toàn được hình thành. Hộp thanh quản hoặc giọng nói những âm thanh cao trong cổ họng của tổ tiên chúng ta đã hạ xuống. Những âm thanh có thể phức tạp hơn bây giờ. Là một loài, con người trở nên thông minh hơn theo hạ mũ. Cuộc chơi mang tính toàn cầu đã được thiết lập, và giờ đây chúng ta đã sẵn sàng để chơi. 100.000 năm trước, con người đã có thể di chuyển. Chúng ta có bàn tay nhanh nhẹn và các công cụ thô sơ. Chúng ta có thể giao tiếp và kiểm soát lửa. Chúng ta là cuối cùng và sẵn sàng mở rộng ra ngoài ngôi nhà châu Phi trên một con đường mất hàng triệu năm để thực hiện. Sự dịch chuyển lục địa đã kết nối châu Phi, Âu Á thành những vùng đất rộng lớn tiếp giáp nhau trên trái đất. Phi Âu Á 53 triệu km vuông, nhiều hơn 2 lần diện tích bề mặt toàn bộ mặt trăng của chúng ta. Đối với loài người thuở sơ khai, điều này có nghĩa là hơn một nửa ở trên trái đất chúng ta có thể đến được bằng đi bộ. Con người đã phân tán là một sự thay đổi quyết định. Chúng ta là một trong số ít các loài linh trưởng cùng một lúc sống trên hơn một lục địa. Vì vậy, điều đó có nghĩa là chúng ta sống bằng cách tốt hơn khỏi những thứ là nguyên nhân khiến những loài thú lớn trở nên tuyệt chủng hơn những loài linh trưởng khác. Đó là một sự bảo đảm cho vấn đề tuyệt chủng. Phân tán là một sự đảm bảo. Nhưng khi thế giới bắt đầu mở ra cho con người, hành tinh này lại rẽ sang một hướng khác với chúng ta. Một thời kỳ băng hà bắt đầu. Và giờ đây hành tinh này sẽ kiểm tra chúng ta, chưa từng giống như trước đây. 50.000 năm trước đây, các sông băng bắt đầu tiến xuống từ Bắc Cực. Đồng thời con người lại tiếp tục cuộc chinh phục của mình trên thế giới, đến Trung Quốc và Australia. 30.000 năm trước, người thông minh lần đầu tiên đến châu Âu. 20.000 năm trước đây, băng gần như khắc nghiệt nhất, biên giới của loài người đã chạm đến vùng đất lạnh giá ở miền đông bắc Siberia.
Mặc cho những thử thách của kỷ băng hà, loài người vẫn tồn tại và phát triển kỹ năng cuối cùng mà chúng ta sẽ cần để thực sự là con người. Manh mối nằm trong các biểu tượng này. Chúng ta đã thực hiện một bước nhảy vọt về trí tuệ để nghĩ xa hơn tại đây và bây giờ, vượt ra ngoài những gì chỉ đơn giản là cần thiết để tồn tại. Chúng ta chỉ có thể nói rằng chúng ta có một sinh vật là con người, và đó là giống như chúng ta đây khi chúng ta bắt đầu nhìn thấy bằng chứng biểu tượng của tư tưởng. Đó là khi chúng ta bắt đầu nhìn thấy một bức tranh của một con bò mà mọi người sẽ nhận ra là hình ảnh của một con bò. Bởi vì chỉ khi chúng ta bắt đầu nhìn thấy tất cả những điều này, chúng ta có thể nói rằng đó là một con người. Con người hay những sinh vật suy nghĩ như chúng ta, nhìn thế giới theo một cách như chúng ta. Và từ thời điểm đó, lịch sử nhân loại được đánh dấu hoàn toàn khác nhau bởi bất kỳ loài nào khác trên hành tinh này. Giờ đây, với số lượng nước rất là lớn của hành tinh bị nhốt trong băng, mực nước biển giảm mạnh bởi 102 m đến 136 m. Rào cản lớn cuối cùng ngăn cản sự mở rộng của con người đã bị xóa bỏ. Chúng ta băng qua dải đất Bering từ Siberia đến Bắc Mỹ. Chúng tôi đang kể lại lịch sử của thế giới trong 2 giờ. Chỉ trong 1 giờ, hơn 13 tỷ năm đã trôi qua. Những năm chuẩn bị cho phép loài người cuối cùng xuất hiện và mở rộng ra trên khắp hành tinh. Và lịch sử nhân loại như chúng ta biết có thể thực sự bắt đầu. Our history of the world began with the beginning of time, the Big Bang. It has taken us on a journey of nearly 14 billion years. Now, as humans take center stage, it's important to remember just how small a slice of history we actually occupy. To make things simple, imagine compressing 14 billion years of history down to just 14 years. On this scale, trên quy mô này, trái đất chỉ sẽ tồn tại trong vòng 5 năm qua. Như vậy, đó là khoảng 1/3 lịch sử của vũ trụ. Sinh vật lớn và phức tạp sẽ phát triển 7 tháng trước đây. Trên quy mô này, khủng long bị tuyệt chủng chỉ khoảng 3 tuần trước. Toàn bộ lịch sử ghi lại được của con người sẽ chỉ rộng trong 3 phút cuối cùng. Xã hội công nghiệp hiện đại với một ấn tượng sâu sắc. Cách mạng công nghiệp chỉ 6 giây trước. Điều này cho tôi thấy rằng loài người chúng ta tồn tại quanh đây chỉ một khoảnh khắc rất ngắn trong lịch sử ghi lại được của vũ trụ. Nhân loại đã chờ đợi hàng tỷ năm để khoảnh khắc chúng ta tỏa sáng. Như những ngôi sao và sự phát triển của hành tinh chúng ta thực hiện từ từ công việc tổ chức các yếu tố theo cách làm cho lịch sử nhân loại có thể xảy ra. BC. 10.000 năm trước công nguyên, ít hơn 100.000 năm sau khi mở rộng ra khỏi châu Phi, con người đã đến Nam Mỹ. Con người đã phải đối diện với tai họa của kỷ băng hà, và thay vì chết đi, chúng ta đã thích nghi. Chúng ta đã trở nên thông minh hơn, và giờ đây chúng ta đã thống trị toàn bộ thế giới. Từ bờ biển cho đến đỉnh núi, từ lãnh nguyên cho đến sa mạc, con người đã ở đó. Tổ tiên gần nhất của chúng ta, những con tinh tinh, đã sống ở vùng nhiệt đới. Chúng chỉ sống ở vùng nhiệt đới mà thôi. Con người đã xoay sở được để có thể thống trị trên toàn thế giới. Những vùng đất đóng băng là cây cầu nối cho phép con người mở rộng ra trên toàn thế giới. Nhưng giờ thì nó bắt đầu tan chảy, và mực nước biển đang tăng trở lại. Con người bị mắc kẹt và chia tách trong hai bán cầu rộng lớn và không liền nhau. Mỗi phần bị chia tách của nhân loại tạo nên những thứ tốt nhất mà con người được trao cho. Và khi sông băng rút đi, chúng tạo ra các hồ, sông và vịnh. Bản đồ như chúng ta biết đã xuất hiện. Tại châu Phi, lượng mưa tăng gây ra tràn hồ Victoria và hồ Albert.
tạo thành sông. Đó là dòng sông Nin của Ai Cập. Tại lục địa Âu Á, các con sông khác xuất hiện. Sông Tigris, Euphrates ở vùng Lưỡng Hà, Iraq hiện đại ngày nay. Sông Indus, Pakistan hiện đại ngày nay, và Hoàng Hà và Dân Tự của Trung Quốc. Những thung lũng sông trở nên rất quan trọng đối với lịch sử nhân loại. Giờ đây đã mở ra như thế nào sau sự rút lui của các tảng băng? Đây là những thung lũng sông có cách dùng nước và đất đai màu mỡ, sẽ cho phép các hạt giống đầu tiên của nền văn minh được ươm mầm. Với nhiệt độ ấm lên sau thời kỳ băng hà, thực vật và động vật phong phú hơn, và con người cuối cùng cũng có thể lựa chọn ngừng di chuyển. Định cư lâu dài bắt đầu. Dân số phát triển. Với nhiều miệng để nuôi, tổ tiên của chúng ta phải trở nên thông minh. Họ đã tìm thấy một cách tăng lượng thức ăn cho họ, có thể nhận được từ môi trường xung quanh. Và giờ đây, một trong những khám phá mãi mãi thay đổi hành tinh và con đường phát triển của nhân loại. Chúng ta đã học cách trồng hạt giống. Và những hạt giống mà chúng ta gieo trồng đến từ những loài thực vật giống nhau hàng triệu năm qua. Nó thúc đẩy quá trình tiến hóa từ dựng thành người. Và người hùng không báo trước của lịch sử nhân loại chính là cỏ. Một hạt giống cỏ rất nhỏ, phải không nào? Nó không phải là thức ăn. Tôi có thể săn một con bò rừng, hoặc tôi có thể dùng cỏ. Bạn đi săn một con bò rừng phải không? Trở thầy, hạt giống cỏ trở thành cây lương thực quan trọng nhất thế giới, nhưng chúng là những thứ bị những người thợ săn và hái lượm bỏ qua trong hàng ngàn năm. Con người không bắt đầu sử dụng chúng cho đến khi họ hoàn toàn phải sử dụng chúng. Một số loại cỏ mà chúng ta quen thuộc bao gồm cả mía, nó bao gồm lúa mì, lúa mạch đen và lúa mạch. Tất cả các loại cây trồng ngũ cốc là các loại cỏ. Vì vậy, nó không chỉ là những bãi cỏ xanh tuyệt đẹp mà tổ tiên chúng ta đã thành công từ đó. Nó cũng là cây trồng chủ yếu của nền văn minh phụ thuộc vào. Nó là phần lớn lượng calo mà chúng ta có thể lấy được. Một lần nữa, tất cả quay ngược trở lại vụ nổ Big Bang. Trung tâm câu chuyện về tất cả sự sống là cuộc cạnh tranh của chúng ta có được năng lượng đó được tạo ra tại thời điểm khởi đầu. Như oxy cho chúng ta một cảnh sắc, như lửa cho phép chúng ta sử dụng nhiều calo hơn. Chuyển đổi sang chăn nuôi là một cuộc cách mạng năng lượng. Một người săn bắt hái lượm cần 16 km vuông lãnh thổ để cung cấp cho mình đủ thức ăn, đủ năng lượng cho các dạng thực vật và thịt để có thể tồn tại. Một người nông dân có thể thu hoạch năng lượng mặt trời một cách hiệu quả. Ông ta có thể đáp ứng nhu cầu của mình bằng cách sử dụng chỉ 1/10 một km vuông đất. Trong sự nóng lên sau kỷ băng hà cuối cùng, nông nghiệp bắt đầu nắm giữ một nửa tá những địa điểm khắp nơi trên thế giới. Nhưng bằng những may mắn địa lý, không có nơi nào trong thế giới cổ đại có một sự tập trung động vật và thực vật tốt hơn để có thể thuần hóa hơn vùng lưỡi liềm màu mỡ ở Trung Đông. Tại Trung Đông, chúng ta có sự hội tụ đáng chú ý của những loài mà dường như đã dễ bị thuần hóa, cả thực vật và động vật. Đối với động vật, chúng ta đang nói về gia súc, heo, cừu và dê. Đối với thực vật, hai giống lúa mì, lúa mạch đen, lúa mạch, đậu lăng, sung, tất cả trong một phần rất nhỏ này của thế giới. Không giống như Plateau Crescent và phần còn lại của châu Phi, châu Á, những nơi như là châu Phi cận Sahara và châu Mỹ có rất ít các loài hoang dã có thể dễ dàng thuần hóa. Nó là một sự khác biệt quan trọng. Con người may mắn khi có sự lai giống đúng đắn về động vật và thực vật, nó đã trở nên mạnh hơn và có được sự khởi đầu lớn trên đường đến với thế giới hiện đại. Một con vật cung cấp cho bất kỳ ai có thể chế ngự nó, một loài gần như không thể bị đánh bại. Đó là ngựa. Đó là một thực tế ít được biết rằng, mặc dù ngựa lần đầu tiên xuất hiện ở châu Mỹ, ở đó chúng đã chết sạch cùng với nhiều loài động vật có vú khác.
Có ít nhất là 3 loại ngựa có thời kỳ kỷ băng hà ở Bắc Mỹ, và cũng có thể nhiều hơn, một số nhỏ như là ngựa nhỏ, một số lớn như là Clydes, và chúng đã tiến hóa tại Bắc Mỹ 40 triệu năm. Chúng là một phần của lịch sử và sau đó chúng đã biến mất. Những đồng minh mạnh mẽ đầy tiềm năng này biến mất trước khi chúng có thể được sử dụng bởi người Bắc Mỹ đầu tiên. May mắn là trước khi điều đó xảy ra, số lượng lớn ngựa đã trốn thoát trở lại qua cầu đất Bering Strait và mở rộng ra trên toàn đồng cỏ lớn và dùng thảo nguyên ở Trung Á Âu. Cú thoát chết này đã có ảnh hưởng sâu sắc đến lịch sử nhân loại. Vào năm 4000 trước công nguyên, lần đầu tiên người du mục ở Trung Á đã học cách thuần hóa chúng. Ngựa thuần hóa sẽ được sử dụng trên đại lục Á Âu, thúc đẩy tất cả mọi thứ từ công việc đến chiến tranh. Có lẽ không có động vật nào khác có ảnh hưởng lớn trên các tiến trình lịch sử của nhân loại. Và chu kỳ sẽ không được hoàn thêm khoảng 5.000 năm, khi mà Christopher Columbus sẽ mang theo ngựa cùng ông trên chuyến thám hiểm thứ 2 đến châu Mỹ. Ngựa của ông sẽ lần đầu tiên gõ móng trên châu Âu kể từ khi chết dần hơn 10.000 năm trước đó. Sáu ngàn năm trước đây, quá trình thuần hóa của các loài động vật và thực vật đặt nền móng cho giai đoạn tiếp theo của lịch sử nhân loại. Giống như những đám mây bụi giữa các sao thu thập vật chất tạo nên các ngôi sao. Một loại hấp dẫn tại những nơi làm việc như là Sumeria nằm trong một phần của lưỡi liềm màu mỡ được gọi là lưỡng hà. Nó thu hút người dân, cung cấp một số lượng lớn dân cư và xoay quanh trung tâm quyền lực và tiến bộ. Khoảng 3.000 năm trước công nguyên, một số các khu định cư của người Sum thực sự có thể được gọi là thành phố đầu tiên của chúng ta. Một trong số đó là Uruk, có khoảng 50.000 người sinh sống trong diện tích ít hơn 1,5 km vuông. Mật độ dân số sánh ngang với thành phố New York hiện đại ngày nay. Con người đã trở nên rất hiệu quả trong việc chuyển hóa năng lượng từ nguồn năng lượng được thuần hóa từ khu vực này, mà đã từng có thể hỗ trợ duy trì trong việc săn bắt hái lượm, bây giờ có thể cung cấp cho hàng ngàn người. Tuy nhiên, một sự thay đổi trong chế độ ăn uống cũng gây ra một sự phụ thuộc mới. Khi bạn chuyển sang nông nghiệp, bạn đang phụ thuộc 80 đến 90% lượng calo của bạn vào một hoặc hai loài. Trong trường hợp của Trung Đông là lúa mì và lúa mạch. Trong trường hợp của lúa mì và lúa mạch thì cả hai đều chín vào cùng một khoảng thời gian. Con người phải thu hoạch những hạt giống này cùng một lúc. Vì vậy giờ đây chúng ta có thức ăn cho cả năm và nó đến cùng một lúc. Nó giống như là bạn được nhận lương một lần trong một năm và bạn cần phải tích trữ nó lại. Bạn cần phải lập kế hoạch, bởi vì chắc chắn nếu cây trồng của bạn không thành công thì bạn sẽ có nạn đói và bạn sẽ không có thứ gì khác thay thế trong vòng 12 tháng. Trong những thành phố đầu tiên này, ngũ cốc là vua. Để theo dõi chúng, tổ tiên của chúng ta đã phát triển văn bản đầu tiên. Để bảo vệ chúng, có những đội quân đầu tiên. Và để quản lý chúng, có một sự khởi đầu của chính trị. Khi bạn có hàng trăm hoặc hàng ngàn những người sinh sống cùng nhau, đơn giản chỉ là quá nhiều người để lựa chọn chạy khắp nơi và tiến hành điều tra dân số. Nó tạo ra một nhu cầu cần chính phủ. Nó tạo ra một nhu cầu cho một hệ thống phân cấp xã hội và chính trị. Trồng trọt đã đặt loài người trên cùng một con đường mới. Khu định cư đã phát triển thành thành phố. Nhưng mà để có bước sử thi tiếp theo từ thành phố đến nền văn minh thì chúng tôi sẽ cần đến sự giúp đỡ của một sinh vật rất đáng ngạc nhiên. Năm ngàn năm trước đây, sau khi lang thang trên trái đất cho hơn khoảng 100.000 năm, thì loài người đã bắt đầu định cư. Chúng ta đã tụ tập lại gần sông, dọc theo sông Tigris và Euphrates, sông Nin, sông Ấn,
the Yellow and Yangtze, sông Hoàng Hà và Dương Tử. civilizations Những nền are văn about minh to đều take sắp cất off. cánh. But first, they Nhưng must trước tiên, all họ đều phải nắm master vững một one điều: thing. Trade. thương mại. The more they exchange goods, Họ càng trao đổi hàng hóa và học hỏi từ các vùng đất khác, họ càng phát triển nhanh hơn. Có vẻ như là thương mại ở khoảng cách xa và giao tiếp là một tiền chất cần thiết để cho phép văn minh đô thị cho chúng ta biết. and surprisingly, Và thật đáng ngạc nhiên, những nền văn minh đầu tiên xuất hiện đằng sau một sinh vật với một danh tiếng thấp kém trong thế giới hiện đại. the donkey. Đó là con lừa. The donkey caravan is Những the đoàn lừa interstate highway là and cao tốc giữa high-speed các bang internet of và its là day. Internet tốc độ cao vào thời kỳ đó. Their routes will Các lay tuyến the đường sẽ tạo groundwork nền for the tảng cho modern thế giới world. hiện đại. Di chuyển không chỉ hàng hóa như là gỗ và đồng, mà còn có cả những ý tưởng và cả những câu chuyện. Những nền văn minh mà họ kết nối, một số sẽ lần đầu tiên được mô tả trong Kinh Thánh. Các tuyến đường buôn sẽ hội tụ tại Vịnh Ba Tư, nơi mà họ kết nối với cách tàu vận chuyển hàng đến Ấn Độ. Về cơ bản, nó sẽ mang nền văn minh lại với nhau trong sự trao đổi vĩ đại văn hóa và các nguyên liệu, và thực sự là sự khởi đầu xu hướng toàn cầu hóa. Nó là một chìa khóa để có thể hiểu được thế giới của chúng ta hoạt động như thế nào cho đến ngày nay. Cũng giống như là những nền văn minh đầu tiên, chúng ta giao thương và tạo nên các mạng lưới, và các mạng này hình thành nên các trung tâm. Và trong suốt quá trình lịch sử, trung tâm đã có nghĩa là một nơi. Số lượng các ý tưởng, số lượng hàng hóa đi qua một khu vực dường như có một sự tương quan trực tiếp khá là mạnh mẽ và quan trọng như thế nào. Từ 2.000 năm trước công nguyên, con người đã đi từ những túp lều khiêm tốn đến những công trình kỷ niệm vĩ đại. Tại châu Phi, kim tự tháp mọc lên trên bờ sông Nin. Bệ đá đầu tiên của Stonehenge mọc lên ở nước Anh cổ đại. Và quay trở lại Sumeria, ngôi đền nhân tạo được gọi là Ziggurat đã leo lên cao hơn và hướng tới thiên đàng. Để gắn kết những cấu trúc lớn với nhau, những nhà xây dựng của Sumeria đã chuyển sang chất bùn. Nó chảy ra dọc theo sông của Uras. Nó được gọi là bitumen. Nó được sử dụng như là nhựa đường trong thế giới hiện đại, và đó là sản phẩm xăng dầu đầu tiên được khai thác bởi loài người. Trong khi nhựa đường được đánh giá là rất cao, chất nhẹ hơn, loãng hơn, rỉ ra từ mặt đất, cùng với nó được coi là một mối phiền toái đối với con người cổ đại, bởi vì nó bắt lửa một cách dễ dàng. Người cổ đại gọi nó là naphtha, chúng ta gọi nó là xăng. Và đó là một trong những dấu hiệu đầu tiên của những mỏ dầu. Nó rất là lớn, và có một ngày biến đổi cái nôi của nền văn minh thành trung tâm có sự giàu có và chiến tranh. Di sản của những nền văn minh đầu tiên này có thể có được và nhìn thấy theo những cách đáng ngạc nhiên. Các hệ đếm Sumer dựa trên cơ số 12 chứ không phải là 10. Đó là lý do tại sao chúng ta chia ngày thành 12 khối giờ, giờ thành 60 phút và phút thành 60 giây. Người Sumerian cũng có khả năng phát minh ra bánh xe, mà cuối cùng dẫn đến một sự cải tiến. Nó sẽ làm thay đổi tiến trình của con người, xe ngựa. Do đó, đều sáng chế ra bánh xe của người Sumer đến với sự thuần hóa ngựa đã xảy ra trong số những cư dân du mục ngày nay thực sự là một kỹ thuật quân sự khủng khiếp. Khoảng 1.200 năm trước công nguyên, một cuộc xung đột của những cỗ xe ngựa đã cắt các tuyến đường thương mại buôn bán đồng và thiết. Những kim loại mà chúng ta cần phải thực hiện công cụ và vũ khí đồng bằng. Nhưng may thay, các ngôi sao đã tạo cho chúng ta một sự thay thế, đó là sắt. Bây giờ những người thợ rèn có một khám phá rất là quan trọng. Bằng cách làm việc ở nhiệt độ cao, họ có thể giải phóng sức mạnh của kim loại cổ xưa này, dễ mài sắt hơn và phổ biến hơn 700 lần so với đồng. Cuộc chơi đã thay đổi. Nhân loại bước vào thời đại đồ sắt. Chúng ta đã đến thiên niên kỷ đầu tiên trước công nguyên. Lịch sử đã đưa chúng ta đi một hành trình dữ dội.
From the initial blast Từ vụ nổ Big Bang ban đầu, to the formation sự hình thành của trái đất and its first và sinh vật đầu tiên, and the cũng như là sự trỗi dậy của loài người, We've seen the chúng ta đã thấy thời kỳ băng hà đã tạo ra cầu nối mở rộng loài người ra toàn thế giới. then strands Và sau of đó different làm chúng ta continents mắc cạn trên những lục địa khác nhau để chúng ta tồn tại với những gì mà chúng ta có trong tay. So by 1000 Như vậy, vào BC, khoảng 1.000 năm trước công nguyên, thế giới vẫn còn là một nơi bị chia cắt. the trade network that connects Mạng lưới thương mại kết nối phần lớn đại lục Á Âu và Bắc Phi vẫn chưa xâm nhập vào sa mạc khô cằn nhất của hành tinh hoặc băng qua các đại dương rộng lớn nhất. cut off by geography. Bị giới hạn bởi địa lý là những người ở nơi như là châu Phi, vùng cận Sahara và châu Mỹ. With few easy Với ít sự dễ dàng để thuần hóa cây trồng và động vật của riêng mình hơn, họ vẫn phải gắn bó với lối sống cổ xưa hơn. BC, 600 năm trước công nguyên, the cavalry kỵ binh đã đến. Humans ride into Lần đầu battle tiên on con người đã horseback lao vào những trận chiến trên lưng ngựa. We've seen that just Chúng ta đã hiểu rằng chỉ cần thuần hóa một con ngựa cung cấp cho người đàn ông một lợi thế rất lớn. Và bây giờ cho phép anh ta cùng với vũ khí, đó là sắt, và điều đó làm cho anh ta gần như không thể bị ngăn cản. Những tiến bộ trong công nghệ này, chúng không chỉ làm tăng khả năng của một trận chiến, mà chúng còn tạo ra những đế chế. Và đó là câu chuyện của một vài thiên niên kỷ tiếp theo. Với công nghệ mới và hậu cần trở nên tốt hơn, những đế chế được mở rộng ra, thống nhất những vùng đất rộng lớn với một trung tâm quyền lực. Và khi những đế chế ngày càng lớn mạnh, tạo nên những niềm tin mới. Một trong những hiện tượng thú vị mà chúng ta thấy với sự trỗi dậy của các đế chế là quan niệm về thuyết độc thần, quan niệm về một thượng đế toàn năng phát triển qua thời gian, và đó chỉ là một hiện tượng. Do Thái giáo xuất hiện, từ đó cuối cùng chúng ta đã có Kitô giáo và đạo Hồi. Đạo Phật và đạo Hindu cũng xuất hiện. 5 tôn giáo lớn của ngày hôm nay, tất cả đều bắt nguồn từ thời kỳ đáng quan tâm này. Mặc dù các đế chế mở rộng ra, một số cường quốc vẫn còn bị cô lập. Sự mọc lên của dãy Himalaya 50 triệu năm trước đây đã cắt rời Trung Quốc khỏi con đường thương mại với phần còn lại của thế giới. Nhưng vấn đề đó đã thay đổi. Khoảng 100 trước công nguyên, một hoàng đế Trung Hoa đã gửi một sứ giả tới Tây trong việc tìm kiếm các liên minh. Các tuyến đường ông đi sẽ trở thành con đường tơ lụa. Một mạng lưới thương mại lớn kết nối Trung Quốc băng qua Trung Á đến đế chế La Mã. Trung Quốc đã tham gia cùng thế giới. Theo như chúng tôi biết, không có thương nhân Trung Quốc từng gặp một người La Mã. Không có một người La Mã từng gặp một thương nhân Trung Quốc, ít nhất là trong giai đoạn đầu tiên của con đường tơ lụa. Nhưng sự buôn bán lớn này sau đó bắt đầu bùng nổ. Giữa khoảng 100 trước công nguyên và khoảng 200 sau công nguyên, chúng ta có 3 thế kỷ để buôn bán và trao đổi văn hóa trên mức độ mà không thể biết được. Nhưng liên kết mới của con người này cũng giải phóng những mối nguy hiểm tiềm ẩn. Vào thời điểm bắt đầu của kỷ nguyên Trung, những đế chế vĩ đại trỗi dậy và một mạng lưới thương mại lớn kết nối hầu hết châu Âu và châu Á. Tuy nhiên, các tuyến đường thương mại cũng mang theo một mối đe dọa vô hình. Đó là bệnh dịch. Những bệnh dịch khủng khiếp là một số người đổ lỗi cho nguyên nhân làm sụp đổ cả đế chế La Mã và Triều Hán ở Trung Quốc. Nhưng các mạng lưới này cũng dẫn đến sự truyền bá của tôn giáo. Vào năm 312 sau công nguyên, hoàng đế La Mã Constantine đã cải đạo sang Thiên Chúa giáo, mở đường cho nó trở thành tôn giáo chiếm ưu thế ở châu Âu và phương Tây.
3 thế kỷ sau đó, đạo hồi cũng xuất hiện. Một tôn giáo, trong một thời gian, nó sẽ thống nhất một lãnh thổ lớn gấp 2,5 lần đế chế La Mã đã từng có. Thương mại Ả Rập sẽ thúc đẩy sự trao đổi mới cho 1.000 năm tiếp theo và mở rộng mạng lưới toàn cầu đến những nơi chưa bao giờ đến trước đó. Người Ả Rập nằm ở giữa châu Phi, Á Âu. Có những nhà buôn Ả Rập đã đi thuyền buồm sang Trung Quốc. Có những nhà buôn Ả Rập đã đi theo tất cả các con đường đến Đại Tây Dương. Vì vậy, họ đang ngồi ở giữa trung tâm. Một bí mật của thương mại Ả Rập, lạc đà. Một sinh vật có tổ tiên giống như ngựa, trốn thoát qua cây cầu đất Bering của Bắc Mỹ. Một đoàn buôn với 6 con lạc đà đã có thể thồ được rất nhiều, đến 2 tấn hàng hóa, xa đến 96 km một ngày, 2 lần tải trọng của một đoàn lừa trong một nửa thời gian. Lần đầu tiên, đoàn lữ hành lạc đà mở tuyến đường thương mại đáng tin cậy băng qua vùng sa mạc Sahara khủng khiếp, dẫn đến sự hình thành của các quốc gia đầu tiên ở Tây Phi. Thương mại Ả Rập mở rộng, vận chuyển muối từ sa mạc Sahara đến Rome, gạo từ Đông Á đến Ấn Độ, những bí quyết sản xuất giấy ra khỏi Trung Quốc và châu Âu, và vô số các phát minh và ý tưởng khác trên khắp thế giới. Từ ngữ mà chúng ta dùng để chỉ quả chanh, nó đến từ đâu? Từ ngữ mà chúng ta dùng để chỉ cà phê, nó đến từ đâu? Tất cả chúng đều là tiếng Ả Rập. Vì người Ả Rập đã mang một số lượng lớn cây lương thực gần châu Âu. Cây cam, cây họ cam quýt, chúng đến từ miền Nam Trung Quốc. Nhưng mà họ không đem nó về phía Tây cho đến thời kỳ vĩ đại của Ả Rập. Tại vùng Hồi giáo Bắc Phi, một thương gia người Ý có tên là Leonardo Fibonacci đã học được nhiều thứ trên những con đường của thương nhân Ả Rập. Ông đã thu nhận được một hệ đếm đơn giản nhưng khéo léo có nguồn gốc ở Ấn Độ, nhưng được sử dụng rộng rãi trong thế giới Ả Rập. Tác phẩm của ông sẽ truyền bá kiến thức đến châu Âu và ra khắp thế giới. Tất cả mọi người đang đếm theo cùng một cách, kinh doanh và thương mại sẽ bùng nổ. Và bởi vì Fibonacci, người dân ngày nay vẫn còn hầu như sử dụng các con số được gọi là số Ả Rập. Nhưng có những ý tưởng khác của thương gia Ả Rập sẽ lan truyền, thứ thậm chí còn ảnh hưởng lớn hơn rất nhiều. Nó có nguồn gốc ở Trung Quốc khoảng 800 sau công nguyên. Một nhà giả kim thuật Trung Quốc trong quá trình tìm kiếm một loại linh đan để có cuộc sống lâu hơn, thay vì tình cờ gặp được các hóa chất, thứ có thể gây tử vong đột ngột. Ông kết hợp carbon và lưu huỳnh với kali nitrat, một hợp chất kali, nitơ và oxy, để tác động với nhau tạo thành thuốc súng. Công thức cho thuốc súng cuối cùng cũng được đem đến phương Tây qua con đường tơ lụa đến thế giới Hồi giáo, nơi mà các chiến binh Hồi giáo sử dụng nó để nã pháo và quân thập tự chinh. Châu Âu thu nhận ý tưởng, nắm lấy và hoàn thiện vũ khí thuốc súng. Năm 1492 sau công nguyên, có khoảng 400 triệu người trên khắp thế giới, nhưng vẫn bị chia tách làm hai tại châu Mỹ. Những nền văn minh người Aztec, người Maya và Incas, tất cả đều xuất hiện. Trong khi một nửa trái đất, trong những hậu quả của sự sụp đổ của Rome, châu Âu đã rạn nứt như một quả trứng thành quốc gia riêng biệt. Đối với người Italia sinh ra ở Christopher Columbus, điều này có nghĩa là ông có thể kêu gọi tài trợ thành công từ một loạt các nhà lãnh đạo châu Âu. Và cho đến khi cuối cùng, ông cũng thuyết phục được vua và hoàng hậu Tây Ban Nha ủng hộ cuộc thám hiểm của mình. Hầu như tất cả của lịch sử trái đất đã trôi qua cho tới chuyến đi của Columbus. Để lựa theo chiều gió, ông sử dụng các cánh buồm hình tam giác, một công nghệ sao chép từ người Ả Rập.
To guide him, Để dẫn đường, ông đã sử dụng la bàn, một phát minh từ Trung Quốc, and guiding the và kim chỉ hướng, a magnetic field một từ trường hình thành từ chính lõi của hành tinh. Although Columbus Mặc dù Columbus đã tìm kiếm một con đường mới đến Ấn Độ, what he does instead thay vào đó, cuối cùng và mãi mãi, ông đã kết nối hai nửa của thế giới. Chuyến đi không chỉ quan trọng trong lịch sử nước Mỹ, và như bạn đã thấy, đó là một sự kiện quan trọng trong cả lịch sử của nhân loại. Sẽ không có điều gì giống như vậy. Sự kết thúc của kỷ băng hà bỏ lại một lượng lớn người chia tách nhau trên toàn thế giới 15.000 năm trước đây. Và giờ đây tất cả điều đó đã thay đổi. Chúng ta được dạy là chuyến đi năm 1492 của Christopher Columbus là một trong những sự kiện quan trọng nhất trong lịch sử của nước Mỹ. Thực tế, đó là một trong những sự kiện quan trọng nhất trong lịch sử nước Mỹ, trong lịch sử của toàn bộ nhân loại. Trước chuyến đi đó thì các khu vực lớn trên thế giới đã tồn tại chủ yếu trong sự cô lập. Bằng cách vượt qua Đại Tây Dương, Columbus đã mở ra một khu vực rộng lớn của châu Mỹ, hai lục địa khổng lồ của Bắc và Nam Mỹ, với hàng triệu người đang sống ở đó, các nguồn tài nguyên có giá trị, và lần đầu tiên những người sống tại lục địa Âu Á trở nên nhận thức được rằng phần khác của thế giới là như thế nào. Và cho đến chuyến đi của Columbus, những người này cũng có thể sống trên hành tinh khác, thế nên họ bị cô lập. Một mạng lưới thương mại bắt đầu với những nền văn minh đầu tiên kết nối châu Âu, châu Á và châu Phi, giờ đây qua Đại Tây Dương. Trong vùng rộng lớn này, mạng lưới toàn cầu mới, trung tâm mới sẽ hình thành. Và một lần nữa, quyền lực sẽ dịch chuyển với hầu hết trong hơn 2.000 năm qua. Châu Âu đã không còn quan trọng nữa. Sau đó, chúng tôi có thời đại của Columbus. Và bạn biết điều gì không? Đây chính là thời gian mà chúng ta thấy sự trỗi dậy của phương Tây. Điều này có được là khi phương Tây bắt đầu tiếp nhận. Khi tự nó có được những cú hích lớn ở trung tâm của mạng lưới trao đổi lớn nhất của thế giới từng được biết đến. Giờ đây, các loại thực phẩm bị cô lập trên các lục địa bị chia cắt bắt đầu di chuyển trên khắp thế giới. Bắp từ Mỹ hiện diện ở Ai Cập và Trung Quốc. Khoai tây từ dãy Andes chứng minh hoàn toàn phù hợp với đất ở Ireland và Nga. Ngũ cốc như là lúa mì ở vùng lưỡi liềm màu mỡ bắt đầu nuôi sống châu Mỹ. Thực phẩm mới có nghĩa là nhiều calo hơn, nhiều năng lượng hơn. Trong 3 thế kỷ từ chuyến đi của Columbus, dân số thế giới sẽ tăng gấp đôi đến 900 triệu. Nhưng mà sự đối xử bất bình đẳng với hai bán cầu giờ đây tạo ra một cao trào chết người. Những cuộc xâm lược của châu Âu kế thừa nền nông nghiệp và vật nuôi có dùng Resen màu mỡ, và mạng lưới thương mại lan tỏa rộng lớn khắp thế giới cũ, đến với súng, cưỡi ngựa và mang theo các bệnh truyền nhiễm. Và kết quả, chết chóc. Trong năm sau chuyến đi đầu tiên của Columbus, 95% người dân xứ bản địa ở châu Mỹ sẽ chết vì súng của người châu Âu và mầm bệnh. Một khi các bán cầu được kết nối, không gì có thể giống như vậy. Và mang theo câu chuyện đáng kinh ngạc của đường. Về mặt hóa học, đó là nguồn nguyên liệu duy nhất cho bộ não của chúng ta, một hợp chất mà chúng được lập trình để thèm muốn. Đường thô có nguồn gốc chủ yếu từ cây mía. Một lần nữa, một loại cỏ sẽ đóng một vai trò là trung tâm trong câu chuyện của nhân loại. Được trồng đầu tiên hơn 6.000 năm trước ở châu Á. Châu Âu phát hiện ra đường tại Trung Đông trong các cuộc thập tự chinh và mang chúng trở về nhà. Châu Âu đã được nối, nhưng hầu như không nơi nào ở châu Âu nơi đường có thể phát triển. Sau đó chúng ta có Christopher Columbus và khám phá thế giới mới và những cuộc xâm lược của Tây Ban Nha. Ban đầu họ rất quan tâm đến vàng và bạc, nhưng thực sự họ chỉ muốn làm giàu và họ không quan tâm là họ sẽ làm giàu bằng cách nào. Và một khi vàng và bạc đã bị đánh cắp, bước tiếp theo là mở đồn điền mía.
Bản thân chính người Tây Ban Nha không muốn làm việc trong các đồn điền mía, và họ bắt đầu tìm kiếm xung quanh một lực lượng lao động mới. Và ở phía bên kia của Đại Tây Dương có một nơi mà họ có thể mua nô lệ. Và nếu chúng ta nhìn vào lịch sử của chế độ nô lệ, nơi đích đến của những nô lệ từ châu Phi là những đồn điền mía. Vì vậy, lịch sử có đường định hình sự phát triển của lịch sử thông qua Trung Đông, thông qua cuộc thập tự chinh, thông qua cuộc chinh phục của Trung Mỹ, và thậm chí cả lịch sử của chế độ nô lệ từ châu Phi đến châu Mỹ. Trong năm 1700, nhân loại đã đụng phải một bức tường. Hầu hết loài người tiếp tục sống một cuộc sống đơn giản, giống như tổ tiên cổ xưa của chúng ta, hơn là như chúng ta. Các bạn nghĩ trở lại về thế giới trong năm 1700, hầu hết mọi người là nông dân, hầu hết mọi người sản xuất quy mô nhỏ nền nông nghiệp ở mức độ sống, và hầu hết quá trình sản xuất được thực hiện trong các công xưởng. Trong những năm 1700, phải mất hơn 1 năm đối với hàng hóa và thông tin đi một vòng quanh hành tinh. Nó dài hơn thời gian ngày nay mà chúng ta sử dụng đến sao Hỏa. Điều giữ cho chúng ta lại là làm thế nào chúng ta tạo ra sức mạnh cho cuộc sống. Ở Ai Cập từ 2.000 năm trước công nguyên, 90% tất cả các công việc được thực hiện bởi cơ bắp của con người, với phần còn lại là của động vật. Vào khoảng năm 1700 ở châu Âu, 70% các công việc chính vẫn bị chi phối bởi cơ bắp của con người. Rõ ràng, một sức mạnh cơ bắp không thể dẫn tới kỷ nguyên hiện đại, nhưng có một bước đột phá ẩn sâu bên trong trái đất. Khi lịch sử của chúng ta về thế giới trong 2 giờ đồng hồ đã tới hồi kết thúc, nhân loại đã chạm phải một bức tường. Tiến bộ nhân loại đã bị ngưng lại bởi các giới hạn cơ bắp của chúng ta. Để vượt qua bức tường đó, chúng ta sẽ cần đến một cách mới để có thể cung cấp năng lượng cho cuộc sống của chúng ta và toàn bộ lịch sử của thế giới. Hãy nhớ rằng hàng tỷ năm trước khi sắt từ ngôi sao đang nổ tung đã được gom lại trong quá trình hình thành trái đất. Hàng ngàn năm trước đây, loài người bắt đầu sử dụng sắt để làm công cụ và vũ khí. Để giữ cho những xưởng luyện kim đỏ lửa, chúng ta bắt đầu chặt hạ những khu rừng. Và giờ đây, 300 năm trước tại nước Anh, sắt đang trong nhu cầu cao và cây cối đang cạn kiệt. Nước Anh cần một nguồn nhiên liệu mới, và phải cảm ơn những gì mục nát còn lại của loài dương sĩ cổ đại. Chúng có một thứ: than đá. Nhưng bản thân than sẽ không phải là sức mạnh đưa nhân loại vào thế giới hiện đại, mà có một dòng xoáy định mệnh trong câu chuyện. Quá trình tìm kiếm than mang những thợ mỏ vào sâu hơn trong lòng đất. Nước bắt đầu tràn vào các đường hầm. Để bơm hết nước ra ngoài thì cần một phát minh mới. Vào năm 1712, Thomas Newcomen đã sản xuất một máy bơm được cung cấp năng lượng bằng cách đốt than và truyền động bằng hơi nước. Cỗ máy của Newcomen là động cơ hơi nước ứng dụng trong thực hiện đầu tiên. Nó là sự kết hợp của năng lượng và động cơ, nhiên liệu và máy móc sẽ giải phóng con người khỏi các giới hạn của cơ bắp và thay đổi thế giới. Cuộc cách mạng công nghiệp bắt đầu. Cùng với cuộc cách mạng chính trị ở Mỹ và sau đó là Pháp, cuộc cách mạng công nghệ này mãi mãi biến đổi cảnh quan của thế giới. Và chẳng bao lâu, thế giới bên kia Đại Tây Dương trở thành kinh tế mới, do đó văn hóa, do đó chính trị, do đó lãnh đạo quân sự, và sẽ hoàn toàn thống trị toàn cầu địa chính trị từ thời điểm đến bây giờ. Xe lửa ầm vang trên khắp các vùng nông thôn. Vào những năm 1870, động cơ đốt trong đã xuất hiện và người Đức phát minh ra ứng dụng sát thủ của mình, đó chính là xe ô tô. Dầu lửa, những chất mà người cổ đại coi là quá dễ cháy, được ứng dụng ở mọi lĩnh vực. Nó trở thành hàng hóa quan trọng nhất trên hành tinh. Nhiên liệu thúc đẩy sự cải tiến rất là nhiều.
The telegraph and telephone Máy điện báo và điện thoại truyền các tin nhắn trong nháy mắt. with electricity. Với điện, nhân loại đã lấy lại màn đêm từ bóng tối. The hub of power Trung tâm của quyền lực đã thay đổi. in 1800. Vào năm 1800, người châu Âu và con cháu của họ đã kiểm soát 35% diện tích đất trên trái đất. By 1900, Vào năm 1900, họ đã kiểm soát 85%. by the 20th century, Vào thế kỷ 20, nhiên liệu hóa thạch và động cơ đốt trong mở rộng tất cả mọi thứ, bao gồm cả chiến tranh. including warfare. That technology Rằng công nghệ có nghĩa là sức mạnh quân sự và xâm lược quân sự là thứ có thể quốc tế hóa, quốc tế theo cách chưa bao giờ thấy trước đây. international in a way that it had never been before. In the 20th century, almost Trong thế kỷ 20, số người chết vì chiến tranh nhiều hơn gấp 3 lần, as in the 2.000 năm của lịch sử nhân loại trước cộng lại. combined. The application of the industrial Việc áp dụng công nghệ kỹ năng, công nghệ công nghiệp của thế kỷ 18 đạt tới đỉnh cao. Tôi nghĩ là như vậy, với những sự kiện bất thường này. and it's all being driven Và at the tất end cả by một lần nữa đang được thúc đẩy fossilized bởi bodies cơ of thể quá organic thạch của những vi sinh vật hữu cơ, những thực thể đã từng biến mất trong những đầm lầy cổ đại hàng triệu và hàng triệu năm trước. The Industrial Cuộc cách mạng công nghiệp cũng cho phép dân số bùng nổ. 200.000 năm của lịch sử nhân loại đã trôi qua, từ buổi bình minh của loài người đến năm 1900, và giờ đây, trong vòng 100 năm của thế kỷ 20, nó gần gấp 4 lần, hơn 6 tỷ người. Now, within the 100 years of the 20th century, it nearly quadruples to more than 6 billion. The 20th century is the most Thế kỷ 20 có hầu hết các thời extraordinary khắc moment đặc in biệt human trong lịch sử history. nhân loại. Never before have Chưa we bao giờ seen chúng ta thấy sự change thay on đổi such trên a một quy mô như vậy. Today, Ngày nay, số lượng con người đã có đến gần 7 tỷ. we are the Chúng ta là những kẻ chiếm ưu thế trên hành tinh. Chúng ta đã học được cách để khai thác năng lượng nhiều hơn 50.000 lần so với tổ tiên của chúng ta cách đây khoảng 10.000 năm. Năng lượng này chi phối nhịp độ cuộc sống của chúng ta và một thế giới rộng mở, một mạng lưới kết nối như chúng ta biết, và đã được thực hiện từ lâu khi con người bước đi trên trái đất. Câu chuyện của chúng tôi kéo dài hơn 2 giờ đồng hồ đã đến hồi kết thúc. Một câu chuyện thực sự bắt đầu 14 tỷ năm trước đây, với một vũ trụ vô cùng nhỏ, nơi tất cả mọi thứ ở cùng một nơi. Lực hấp dẫn khắc họa nên vũ trụ của chúng ta. Với hàng tỷ năm, những ngôi sao và siêu tinh tinh tạo ra, tất cả các nguyên tố chúng ta cuối cùng sẽ cần. Sau đó, một trái đất khắc nghiệt đã hình thành và ổn định điều kiện để hỗ trợ cho sự sống. Và khi các hành tinh tiến hóa, sự sống cạnh tranh về năng lượng và ngày càng lớn hơn, phức tạp hơn. Cuối cùng, những điều kiện thích hợp cho loài của chúng ta tăng lên. Chúng ta đã làm chủ đá và lửa. Và khi kỷ băng hà đến, chúng ta mở rộng ra khắp hành tinh. Và khi băng tan chảy, chúng ta bị mắc kẹt trong các châu lục khác nhau. Chúng ta đã học được cách thuần hóa thực vật, động vật theo ý muốn của mình. Chúng ta đã có thể xây dựng các thành phố, sau đó là những nền văn minh. Chúng ta đã tạo ra một mạng lưới rộng lớn liên kết các đế quốc, kết nối các châu lục, và sau đó vượt qua các đại dương. Gần như chúng ta đã đạt đến giới hạn của loài người, chúng ta đã tìm thấy năng lượng và công nghệ để mang chúng ta vào tương lai. Trên trái đất, những hạt giống của quá khứ đã nở rộ thành hiện tại và tràn đầy năng lượng và sáng tạo. Những câu chuyện về hàng tỷ sự sống đã chống lại tấm màn của vũ trụ gần như là quá rộng lớn để có thể hiểu được. Trong tất cả những gì mà chúng ta đã làm, trong tất cả những gì chúng ta đã có, chúng ta vẫn giữ lại những công trình vĩ đại của quá khứ khi chúng ta tiếp tục tạo nên lịch sử mỗi ngày.